Xin chào mọi người. Có một cái tin rất là nóng hổi. Hà cũng muốn chia sẻ cho tất cả mọi người cùng biết là Tổng thống Donald Trump mới ngày hôm qua là ngày 25 tháng 2 2025 đã thông báo là ông bắt đầu mở cái chương trình bán thẻ vàng cho những ai muốn định cư ở Mỹ, và với cái giá rất là đắt đỏ. Theo Hà nghĩ là nó gấp 5 lần cái giá tiền định cư theo dạng đầu tư EB5. Thì với cái giá để mà trả cho cái thẻ vàng định cư Mỹ á, là Tổng thống Trump đưa ra là 5 triệu đô la cho một cái thẻ vàng đó. Bộ trưởng Bộ Thương mại cũng nói thêm là cái thẻ vàng đó, cái chương trình đó nó sẽ thay thế cho cái chương trình EB5 đầu tư hiện tại bây giờ đang có. Thì họ sẽ đóng cái chương trình EB5 đầu tư. Thì khi mà họ đóng chương trình EB5 như vậy thì những ai mà đang làm cái chương trình EB5 á thì sẽ bị ảnh hưởng như thế nào, thì cái đó vẫn chưa có biết được là họ có bị mất tiền hay không, hay là như thế nào đó, thì rất là nguy cơ. Với lại bên chính quyền Mỹ của Trump á, cũng sẽ đóng luôn cái visa, nó gọi là visa xổ số, cho những người mà bốc thăm đi làm ở bên Mỹ, nên gọi là H1B ha. H1B này cũng nguy cơ là đóng luôn với cái chương trình EB5 định cư với diện đầu tư. Thì thay vào đó sẽ là thẻ vàng với giá 5 triệu đô. Thì cho tất cả những ai trả tiền 5 triệu đô thì sẽ được có cái thẻ vàng đó và định cư Mỹ. Định cư Mỹ ở đây là nó giống như là cái thẻ xanh thôi, chứ cũng không phải là quốc tịch Mỹ ha mọi người nha. Chỉ là một con đường để trở thành thi xong rồi thành quốc tịch công dân Mỹ thôi. Bước đầu là thẻ vàng nó cũng là một cái loại thẻ xanh để mà sinh sống và làm việc tại Mỹ lâu dài ha mọi người ha. Và cái chương trình này á, thì họ chuẩn bị mở trên cái website của USCIS là khoảng 2 tuần. Họ nói là 2 tuần nữa họ sẽ mở cái trang web đó. Thì những ai mà muốn đăng ký để mua cái thẻ vàng này của Trump thì khoảng 2 đến 3 tuần nữa có thể lên trên website uscis.gov để mà kiểm tra coi thử là họ đã cho cái chương trình nó chạy chưa, để mà mình có thể đăng ký. Thì hiện tại rất là nhiều gia đình ở Việt Nam đang làm cái diện đầu tư EB5, mà bây giờ EB5 nó đóng cửa đóng luôn cái dạng visa này, thì liệu có chuyển sang cái thẻ vàng được không? Mà cái thẻ vàng này á là từng người mua, hay là một người mua trong gia đình có thể dẫn cả gia đình vợ con cái đi theo, giống như cái dạng EB5 không? Tại vì cái chương trình EB5 á là theo dạng định cư. Một người ví dụ như một người đăng ký thì sẽ là cấp cho cả gia đình đi qua bên Mỹ luôn. Còn hiện tại cái chương trình thẻ vàng này á, Tổng thống Trump cũng không có nói rõ là cái thẻ vàng này là cho cả gia đình luôn, hay là mỗi người một cái thẻ vàng nó chưa ai biết được ha mọi người ha. Cái này cũng phải đặt câu hỏi để mà biết thêm chi tiết khi mà họ mở cái chương trình này ra, để cho mọi người bắt đầu ồ ạt đăng ký. Thì Hà cũng muốn chia sẻ thêm là họ cũng không có đảm bảo, họ nói là privilege là chắc chắn, nhưng mà cũng đâu có biết là sau khi mọi người đã mua cái thẻ vàng này rồi á, 5 năm sau hay là 10 năm sau mọi người có quyền thi quốc tịch trở thành công dân Mỹ hay không. Thì những cái bước đó họ không có nói rõ, và Tổng thống Trump cũng không có nói rõ trong cái cuộc phỏng vấn ở phòng bầu dục ngày hôm qua 25 tháng 2 2025. Cho nên những cái câu hỏi thắc mắc như vậy mình cũng muốn hỏi, mình cũng muốn biết, nhưng mà
bây giờ chưa biết hỏi ai, tại vì cái bên cái website di trú USCIS.gov nó cũng chưa có mở, chưa có thông tin gì hết. Thì đợi đến khi nào mà họ mở ra rồi đó thì mình có thể lên mình tham khảo coi thử là cái chương trình thẻ vàng này á, nó sẽ là như thế nào, để mà phổ biến hơn cho mọi người biết. Hà cũng sẽ lên Hà coi luôn. Thì bây giờ Hà có trích đoạn cái cuộc phỏng vấn mà Tổng thống Trump trả lời và thông báo với tất cả báo chí là bắt đầu có cái chương trình thẻ vàng cho những người nước ngoài muốn định cư làm việc ở Mỹ lâu dài. Thì Hà có dịch cái đoạn đó từ tiếng Anh sang tiếng Việt để mọi người có thể hiểu thêm ông ấy đã nêu cái chương trình này như thế nào. Bây giờ mọi người cùng xem cái đoạn video phỏng vấn của Tổng thống Trump ha. Nếu mọi người thích cái phần chia sẻ này của Hà thì đừng quên là bấm nút like and subscribe ủng hộ cho kênh của Hà nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Very good. We're going to be selling a gold card. You have a green card. This is a gold card. We're going to be putting a price on that card of about $5 million, and that's going to give you green card privileges plus. It's going to be a route to citizenship, and wealthy people will be coming into our country by buying this card. They'll be wealthy, and they'll be successful, and they'll be spending a lot of money and paying a lot of taxes and employing a lot of people. And we think it's going to be extremely successful. Never been done before or anything like this, but it's something that we're going to be putting out over the next, would you say 2 weeks out? Do you want to say a couple of words about it? Sure. Mr. President, are there any requirements for that gold card? Do you have to invest a certain amount of money in this country in order to qualify for that gold card? Yeah, exactly. So the EB-5 program was really, you lend some money, but it was full of nonsense, make-believe, and fraud, and it was a way to get a green card that was low-priced. So the president said, rather than having this sort of ridiculous EB-5 program, we're going to end the EB-5 program. We're going to replace it with the Trump Gold Card, which is really a green card gold. So they'll be able to pay $5 million to the U.S. government. They'll have to go through vetting, of course. We're going to make sure they're wonderful, world-class global citizens. They can come to America. The president can give them a green card, and they can invest in America, and we can use that money to reduce our deficit. Why do we give out lotteries of green cards? Why do we give out EB-5 for green cards? The President of the United States understands that the right answer is, why don't we eliminate the deficit of the United States of America instead? The gold card, well, millions, but the gold card will bring in with it people that create jobs, very high-level people. I think companies will pay to get people in. For instance, you today graduate from the Wharton School of Finance or Harvard or Stanford or any college, and nobody knows if you can even go to work for a company. So Apple and all these companies that want to get people to be working for them will be able to buy a card, and for the people that are number one in their class at top schools, I see that as one of the things. But generally speaking, it'll be people with money and people that create jobs, and they won't have to pay any tax on income outside of the United States, which they're not paying right now. They're not citizens, but they'll have to pay if they create jobs in the United States. They'll pay full taxes like everybody else. So you're getting big taxpayers, big job producers, and we'll be able to sell maybe 1 million of these cards, maybe more than that. And if you add up the numbers, they're pretty good. As an example, 1 million cards would be worth $5 trillion. $5 trillion. Wow. And if you sell 10 million of the cards, that's a total of $50 trillion. Well, we have 35 trillion in debt. That'd be nice. So we'll see. But it could be great. Maybe it will be fantastic. We have it all worked out from the legal standpoint. It's totally legal to do. Hasn't been done before. It's been done in many different forms. We give them away. Why should we give them away? We shouldn't give them away. And I think it's something very exciting. I think it's potentially just something that we're all very excited about. So it's a gold card. It's somewhat like a green card, but
at a higher level of sophistication. It's a road to citizenship for people. And essentially people of wealth or people of great talent, where people of wealth pay for those people of talent to get in, meaning companies will pay for people to get in and to have long-term status in the country. And I think it's something we're very, very happy about. Would you have anything to say about that? Well, many other countries, by the way, do this, including, of course, your 51st state does that. And the money's earmarked for deficit reduction? It may be earmarked for deficit, but it actually could be more money than that. I mean, if you did 10 million, it would be, you'd have $15 trillion left over. But generally, it's going to be paid down debt, yes. Do you need Congress for this? Do you think you need No, to we pass don't a need law? Congress, no, because we're not doing citizenship, we're doing the card. It's a path to citizenship, a very strong path to citizenship, but we're not doing the citizenship. For that, I'd have to get Congress. And would all countries be eligible for this gold card? Depends. The countries largely, the people will be vetted very carefully.